Lặn xuống nhá. Đi lặn nhá. Cuộc thi lặn nhá. Đeo kính vào đi. Xem ai nổi trước nhá. Nào. Xong chưa? Nhìn ra bố nhá, lặn nhìn ra bố nhá. 3 này. Nhìn ra bố nhá, thi nha, cuộc thi lặn nhá. 3 2 1 bắt đầu. Ăn lớn lặn tốt nhất. Nào, Gấu ơi, Gấu vừa bơi vừa lặn nhá. 1